Chào mừng tất cả các bạn và các học sinh đang đến kênh YouTube Dạy Học Thành Nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em luôn quan tâm theo dõi và ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 7 thân mến, ta đã học trong sách toán Chân Trời Sáng Tạo toán lớp 7 tập 1, chương 1 phần số và đại số. Chương 1 là về số hữu tỷ. Và ta đã học về bài số 1 tập hợp các số hữu tỷ. Như vậy các số hữu tỷ là số mà được viết dưới dạng phân số a trên b. A, B là thuộc số nguyên và B là khác không. Ta phải biết được là thứ tự tập hợp các số hữu tỷ, biểu diễn các số hữu tỷ trên trục số, rồi số đối của số hữu tỷ. Rồi sang bài thứ hai là các phép tính đối với một số hữu tỷ thì cộng trừ hai số hữu tỷ. Thì cộng trừ hai số hữu tỷ nếu nó cùng có mẫu số thì ta lấy tử cộng cho tử giữ nguyên mẫu, hoặc trừ hai số hữu tỷ thì cùng mẫu số thì đây lấy tử trừ tử giữ nguyên mẫu. Trường hợp mà hai mẫu số nó không có giống nhau thì ta phải quy đồng mẫu số chung, rồi ta tiến hành cộng và trừ hai số hữu tỷ với nhau. Rồi ta chuyển sang là nhân hai số hữu tỷ. Muốn nhân hai số hữu tỷ thì ta lấy tử số nhân tử số và mẫu số nhân cho mẫu số. Còn phép chia một số hữu tỷ cho một số hữu tỷ thì ta sẽ nhân cho phân số đảo ngược lại. Và ta cũng đã đi qua làm các phần bài tập rồi các em. Và hôm nay chúng ta sẽ học bài số 3, lũy thừa của một số hữu tỷ. Chúng ta bắt đầu nha các em. Các em học sinh lớp 7 thân mến, chúng ta sẽ học bài số 3 em, lũy thừa của một số hữu tỷ. Tính thể tích V của khối Rubik hình lập phương có cạnh 5,5 cm
Như vậy đây là liên quan đến lũy thừa bằng 5,5 mũ 3. Đó. Câu số 1. Một lũy thừa với số mũ tự nhiên. Tương tự như đối với số tự nhiên, với số hữu tỉ ta có lũy thừa bậc n của một số hữu tỉ, ký hiệu là x mũ n là tích của n thừa số x. X mũ n sẽ bằng x nhân x nhân x nhân x n thừa số x. X thuộc quy là số hữu tỉ, n là thuộc n lớn là số tự nhiên, n lớn hơn 1. Ta đọc x mũ n là x mũ n hoặc x lũy thừa n hoặc lũy thừa bậc n của x. Gọi x là cơ số, n là số mũ. Vi ước x mũ 1 là bằng x mũ 0 là bằng 1, x khác 0. Ví dụ 1. Viết các lũy thừa sau dưới dạng tích các số 0,3 mũ 3. Như vậy 0,3 mũ 3 là nó có 3 thừa số 3, thừa số 0,3. 0,3 mũ 3 bằng 0,3 nhân 0,3 nhân 0,3. Trừ 1/3 mũ 5 sẽ bằng trừ 1/3 nhân trừ 1/3. 1, 2, 3, 4, 5. Như vậy 5 thừa số này nhân nhau. Khi viết số hữu tỉ dưới dạng a trên b, ab thuộc z, b khác 0, ta có a trên b sẽ bằng n lần a trên b nhân nhau. A trên b nhân a trên b nhân a trên b, n thừa số sẽ bằng, đây này là n thừa số cho nên là bằng a mũ n. Dưới này b n thừa số luôn là b mũ n. Như vậy ta nhớ là a trên b mũ n sẽ bằng a mũ n trên b mũ n. Này, vậy cái công thức mình phải cần nhớ. Như đây mình ứng dụng đây, ví dụ 2. 1/2 mũ 3 sẽ bằng 1 mũ 3 trên 2 mũ 3. 1 mũ 3 sẽ bằng 1 nhân 1 nhân 1 là bằng 1. 2 mũ 3 là bằng 2 nhân 2 nhân 2. 2 nhân 2 bằng 4, 4 nhân 2 bằng 8. Trừ 0,25 mũ 2. 0,25 là bằng 1/4. Trừ 0,25 mũ 2 sẽ bằng trừ 1/4 mũ 2. Sẽ bằng trừ 1 mũ 2 trên 4 mũ 2. Trừ 1 mũ 2 là bằng trừ 1 nhân trừ 1 là bằng 1. 4 nhân 4 16. Thực hành tính trừ 2/3 mũ 3. Trừ 2/3 mũ 3 bằng gì? Trừ 2/3 mũ 3 sẽ bằng trừ 2 mũ 3 trên 3 mũ 3. Trừ 2 mũ 3 là bằng trừ 2 nhân trừ 2 là 4, 4 nhân trừ 2 là trừ 8. 3 nhân 3 là 3 nhân 3 là 9, 9 nhân 3 là 27. Đó. Rồi trừ 3/5 mũ 2 sẽ bằng trừ 3 mũ 2 trên 5 mũ 2. Trừ 3 mũ 2 là bằng 9, 5 mũ 2 là bằng 25. Tiếp tới trừ 0,5 mũ 3 sẽ bằng trừ 0,5. Trừ 0,5 là bằng 1/2. Trừ 1/2 mũ 3. Trừ 1/2 mũ 3 sẽ bằng trừ 1 mũ 3 trên 2 mũ 3. Trừ 1 mũ 3 sẽ bằng trừ 1. 2 mũ 3 là 8. Trừ 1/8. Trừ 0,5 mũ 2. Trừ 0,5 là bằng trừ 1/2 mũ 2. Bằng trừ 1 mũ 2 trên 2 mũ 2 là bằng 1/4. Tiếp tục 37,57 mũ 0. 37,57 mũ 0. Bất cứ số nào mũ 0 cũng bằng 1. 3,57 mũ 1. Bất cứ số nào mũ 1 cũng bằng chính nó, bằng 3,57. Ta sang phần 2, tích và thương của hai lũy thừa cùng cơ số. Tìm số thích hợp thay vào dấu hỏi trong các câu dưới đây. Như vậy tích này là 1/3 mũ 2 nhân 1/3 mũ 2 là sẽ bằng 1/3 này, nhân 1/3 này, nhân 1/3 nhân 1/3, như vậy 1/3 mũ 4. Như này là 2/3 là đây là 0,2 mũ 5. Đó, 0,2 mũ 2, 0,2 mũ 3 là cộng lại
cộng cái mũ lại là bằng 2 mũ 5. Như vậy đối với số hữu tỉ ta có khi nhân hai lũy thừa cùng cơ số, ta giữ nguyên cơ số và cộng hai số mũ, x mũ m nhân x mũ n sẽ bằng x mũ m cộng n. Khi chia hai lũy thừa cùng cơ số khác không, ta giữ nguyên cơ số và lấy số mũ của lũy thừa bị chia trừ đi số mũ của lũy thừa chia. X mũ m chia x mũ n sẽ bằng x mũ m trừ n. X khác không, x m lớn hơn bằng n. Ví dụ 3, viết các biểu thức sau dưới dạng lũy thừa của một số hữu tỉ. Câu A trừ 2/5 mũ 2 nhân cho trừ 2/5, tức là đây là mũ 1, lấy trừ 2/5 mũ 2 nhân cho trừ 2/5. Đây mũ 2 cộng 1 là bằng 2 cộng 1 là bằng trừ 2/5 mũ 3. 2,3 mũ 5 chia cho 2,3 mũ 3 là bằng 2,3 mũ 5 trừ 3 là bằng 2,3 mũ 2. Thực hành tích trừ 2 mũ 2 nhân trừ 2 mũ 3, như vậy sẽ bằng trừ 2 mũ 2 cộng 3 bằng trừ 2 mũ 5. Câu B trừ 0,25 mũ 7 chia cho trừ 0,25 mũ 5, như vậy bằng trừ 0,25 mũ 7 trừ đi 5 bằng trừ 0,25 mũ 2. 3/4 mũ 4 nhân cho 3/4 mũ 3 sẽ bằng 3/4 mũ 4 cộng 3 bằng 3/4 mũ 7. Số 3 lũy thừa của lũy thừa. Tính và so sánh. Trừ 2 mũ 2 mũ 3 lên thì trừ 2 mũ 2 mũ 3 lên này. Mũ 3 thì bằng trừ 2 mũ 2 nhân cho trừ 2 mũ 2 nhân cho trừ 2 mũ 2. Vậy trừ 2 mũ 2 cộng 2 cộng 2 là 2 mũ trừ 2 mũ 6. Đây cũng chính bằng nhau như vậy, đây là nhân lũy thừa là ta nhân số mũ đây. Được xong. Bài này tương tự bằng nhau luôn ha. Vậy ta có khi lũy thừa của một lũy thừa ta giữ nguyên cơ số và nhân hai số mũ, x mũ m lũy thừa n bằng x mũ m nhân n. Viết các biểu thức sau dưới dạng lũy thừa của một số hữu tỉ. Thì đây là trừ 1/2 mũ 3 rồi mũ 2 lên. Như vậy đây sẽ bằng trừ 1/2 3 mũ 2 lên là 6. Đây sẽ bằng 0,3 2 nhân 2 lên là 4. Là xong. Qua trang tiếp theo. Thì đây người ta cũng có làm rồi em. Người ta cũng có làm rồi nè. Trừ 1/2 mũ 3 mũ 2 lên là bằng trừ 1/2 mũ 3 nhân 2 là 6. Bên này 0,3 mũ 2 mũ 2 lên là 2 nhân 2 là 4, 0,3 mũ 4. Như vậy đây mình thấy là trừ 2/3 mũ 2 rồi mũ 5. Như vậy phải bằng trừ 2/3 mũ 10. Đây sẽ bằng 4 mũ 3 nhân 3 là 9. 0,4 mũ 9. Đây mũ 0. Mũ 0 bất cứ số nào mũ 0 thì nó cũng bằng 1. Và đây là số 1. Vận dụng để viết những số có giá trị lớn, người ta viết các số dưới dạng tích của lũy thừa cơ số 10 với một số lớn hơn hoặc bằng 1 nhưng nhỏ hơn 10. Chẳng hạn khoảng cách trung bình giữa mặt trời và trái đất là 149.600.000 km, được viết là 1,496 nhân 10 mũ 8 km. Hãy dùng cách viết trên để viết lại các đại lượng sau. Khoảng cách từ mặt trời đến sao thủy dài khoảng 58 triệu km. Như vậy mình sẽ viết là 5,8 nhân 10 mũ 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nó phải tới đây này, 10 mũ 7 km. Một năm ánh sáng có độ dài khoảng 9.460 tỷ km. Như vậy mình viết là 9,46 nhân cho 10 mũ 3 6 9 12 10 mũ 12 km.
Như vậy các em bài học lý thừa của một số hữu tỉ về phần lý thuyết đến đây là hết rồi các em. Và clip sau mình sẽ làm bài tập nha các em. Ta sang làm phần bài tập luôn các em. Bài số 1, viết các số sau dưới dạng lý thừa của số mũ lớn hơn 1. 0,49 này sẽ bằng 0,7 mũ 2. 1/32 sẽ bằng 1/5 mũ 5 các em. 1/2 mũ 5. Trừ 8/125 sẽ bằng trừ 2/5 mũ 3. Vì trừ 2 mũ 3 là 8, trừ 5 mũ 3 là 125. 16/81 sẽ bằng 2/3 mũ 4. 121 là bằng 11. 169 là 13 mũ 2. Như vậy bằng 11/13 mũ 2. Bài số 2, tính trừ 1/2 mũ 5. Trừ 1/2 mũ 5 sẽ bằng trừ 1 mũ 5 trên 2 mũ 5. Câu 2, trừ 1/2 mũ 5 sẽ bằng trừ 1 mũ 5 trên 2 mũ 5. Trừ 1 mũ 5 mũ lẻ số âm. 2 mũ 5 là 32. Rồi câu B, trừ 2/3 mũ 4 bằng trừ 2 mũ 4 nhân 3 mũ 4. Mũ chẵn thì ra số dương thôi nha. Như vậy 2 mũ 4 là bằng 16. 3 mũ 4 là bằng 81. 16/81. 21 trừ 21/4 mũ 3. Trừ 2 nhân 4 là 8, 1 là 9. Trừ 9/4 mũ 3 sẽ bằng trừ 9 mũ 3 nhân 4 mũ 3. Trừ 9 mũ 3 là bằng trừ 729. 4 mũ 3 là bằng 64. Tiếp tục, trừ 0,3 mũ 5. Trừ 0,3 mũ 5 sẽ bằng trừ 3/10 mũ 5 bằng trừ 3 mũ 5 trên 10 mũ 5. Trừ 3 mũ 5 sẽ bằng trừ 243. 10 mũ 5 là bằng 100.000. Rồi trừ 25,7 mũ 0. Trừ 25,7 mũ 0. Bất cứ số nào mũ 0 cộng bằng 1. Ta sang câu B, tính trừ 1/3 mũ 2. Cái này ta làm trực tiếp luôn em. Câu B này, trừ 1/3 mũ 2 là bằng trừ 1/3 nhân trừ 1/3 là bằng mũ chẵn này cho nên nó dương là thành 1/9 này. Trừ 1/3 mũ 3 mũ lẻ cho ra số âm 1/27. Trừ 1/3 mũ 4 mũ chẵn ra dương 1/81. Trừ 1/3 mũ 5 mũ lẻ thì ra âm 1/243. Hãy rút ra nhận xét về dấu của lý thừa với số mũ chẵn và lý thừa với số mũ lẻ của một số hữu tỉ âm. Vì lý thừa của một số hữu tỉ âm với số mũ chẵn thì là số dương. Mũ chẵn nè thì nó là số dương. Lý thừa của một số hữu tỉ âm với số mũ lẻ là một số âm. Rồi câu A, bài số 3, tìm x. Biết là câu A, x chia cho trừ 1/2 mũ 3 bằng trừ 1/2. Như vậy câu 3A. Câu 3A thì x bằng em. X chia cho
trừ 1/2 mũ 3 bằng trừ 1/2, tức là x sẽ bằng trừ 1/2 này, ta nhân cho trừ 1/2 mũ 3. Như vậy x sẽ bằng trừ 1/2 mũ 1 nhân trừ 1/2 mũ 3, tức là trừ 1/2 mũ 4. Như vậy x của mình sẽ bằng 1/16. Câu B, x nhân cho 3/5 mũ 7 bằng 3/5 mũ 9. Thì như vậy x của mình sẽ bằng 3/5 mũ 9 chia cho 3/5 mũ 7. X sẽ bằng 3/5 mũ 9 trừ 7. 9 trừ 7 là bằng 2. Vậy x của mình sẽ bằng 3 mũ 2 là 9, 5 mũ 2 là 25. Tiếp tục câu C. 2 trừ 2/3 mũ 11 chiếc bằng trừ 2/3 mũ 9. Như vậy x sẽ bằng gì đây? Câu C, số bị chia, số chia thương. Muốn tìm số chia ta lấy số bị chia cho thương. Và x mình bằng trừ 2/3 mũ 11 chia cho trừ 2/3 mũ 9. X của mình sẽ bằng trừ 2/3 11 mà trừ đi 9. Như vậy lấy bằng 2. Này tương đương x của mình sẽ bằng 4/9. Sang câu D. Câu D là x 0,25 là 1/4. X nhân 1/4 mũ 6 bằng 1/4 mũ 8. X sẽ bằng 1/4 mũ 8 chia cho 1/4 mũ 6. X sẽ bằng 1/4 mũ 8 trừ 6 là bằng 2. 4 mũ 2. Và x sẽ bằng 1/16. Rồi, tôi qua phần bài tập 4. Này nhiều bài tập đó. Viết các số 0,25 mũ 8, 0,125 mũ 4, 0,0625 mũ 2 dưới dạng lý thừa cơ số 0,5. Các em không biết vì cái bài học nó dài quá cho nên còn lại từ B4 cho đến B9 chúng ta sẽ làm clip sau nha các em. Đến đây chúng ta kết thúc bài học tới đây. Thầy xin chào tạm biệt tất cả các em.